Đầu tư 200 triệu, xây nhà kính, bật điều hòa, trồng sen đá tại Sài Gòn. Như các bạn đã biết, đối với Sài Gòn và những vùng có khí hậu nóng, trồng sen đá sống được đã khó. Trồng được đẹp như ở Đà Lạt hay những vùng có khí hậu mát mẻ như ở Đắk Lắk, Gia Lai thì gần như là một điều không thể. Mình sẽ để ví dụ ở đây để các bạn tiện tham khảo nhé. Sau nhiều năm trồng và kinh doanh sen đá, bật mí với tất cả mọi người, hiện tại Joy Garden bên mình đang có 2 vườn. Một là vườn ươm và một là vườn trồng sen đá sưu tầm tại Đà Lạt. Mình thấy rằng trồng sen đá tại Đà Lạt thì không có gì là khó cả. Nhưng ngặt nổi, Joy Garden hiện tại đang hoạt động và kinh doanh tại Sài Gòn. Chính vì vậy mà sau nhiều năm nghiên cứu về các đặc tính của sen đá, mình nhận thấy có thể giả lập được môi trường Đà Lạt bằng cách làm nhà kính và bật điều hòa. Hiện tại đang là mùa mưa ở Sài Gòn và theo các độc đạo trồng sen đá, đây là mùa nhặt chậu. Tuy nhiên các bạn có thể thấy cây sen đá ở trong nhà kính của bọn mình đang rất là khỏe mạnh và màu sắc rất là rực rỡ. Đi thôi, đi theo mình sẽ review nhà kính này từ ngoài vào trong cho mọi người cùng xem nhé. Let's go! Nhân tiện giới thiệu với tất cả mọi người, bên ngoài nhà kính mình để các loại xương rồng và vài cây sen đá. Giới thiệu với tất cả mọi người, cây sen đá khi mà ở ngoài nhà kính, form dáng sẽ rất là xấu, màu sắc thì kém và sẽ rất là dễ gặp vấn đề như rệp và nấm. Tiện đây mình sẽ liệt kê cho các bạn 2 vấn đề hay gặp phải nhất khi trồng sen đá ở ngoài trời nắng. Thứ nhất là về nhiệt độ. Nắng nóng ở Sài Gòn hiện tại đang rất là khủng khiếp, có nhiều khi lên tới 42 độ C. Điều này là quá dư thừa cho sen đá. Và dường như là tất cả các loại sen đá mà phơi nắng ở ngoài trời Sài Gòn 1 đến 2 ngày thì đều có hiện tượng sốc nhiệt và cháy lá. Thứ hai là về độ ẩm quá cao. Vấn đề quyết định đến việc sen đá có lên màu đẹp hay không thì ở Sài Gòn dường như là không có. Độ ẩm tiêu chuẩn là 30 đến 40% sẽ giúp cho sen đá lên màu đẹp nhất. Tuy nhiên, đối với thời tiết sáng nắng chiều mưa như ở Sài Gòn thì độ ẩm có thể lên tới 80 đến 90% hoặc trên mức bão hòa. Trên tay mình hiện tại đang là chiếc ẩm kế và thông số độ ẩm đang là 89%. Hôm nay là một ngày trời khá là mát mẻ. Tuy nhiên vào những ngày trời mưa thì độ ẩm có thể cao hơn hoặc trên mức bão hòa. Điều này thì không tốt cho sen đá một chút nào. Và tí nữa mình sẽ giải thích cho các bạn là lý do vì sao độ ẩm quá cao lại không tốt cho sen đá nhé. Rồi còn bây giờ thì mình sẽ đi review nhà kính nha. Đi Phúc ơi. Nhà kính này có diện tích là 45 m². Thể tích toàn bộ bên trong nhà kính mình ước tính là 120 mét khối. Mình sử dụng là khung thép, đa phần sẽ là thép nhỏ để giảm chi phí. Vì là màng PE mỏng nhẹ nên kết cấu sẽ rất là nhẹ và không cần sử dụng khung sắt quá là lớn. Các bạn có thể thấy toàn bộ khung sắt ở đây mình sơn màu trắng để tăng thẩm mỹ. Đây, các bạn có để ý thấy không? Mình căng cố định một lớp lưới lan để giảm 30% nắng. Và lưới lan này là lưới dệt kim được sản xuất tại Đài Loan và rất là bền. Với cái thời tiết nắng nóng của Sài Gòn như bây giờ mà nếu mà không có lưới lan như thế này á thì ít có loại sen đá nào có thể sống được. Và bây giờ mình sẽ vào trong nhà kính để xem có gì nhé. Giới thiệu với tất cả mọi người, đây là cửa ra vào. Mình thiết kế với 2 lớp cửa. Mọi người có biết để làm gì không? Để tránh
Không khí lạnh có thể thoát ra ngoài khi mà chúng ta ra vào. Đây là bảng điều khiển các thiết bị điện ở bên trong nhà kính. Cái này thì mình tự làm nên là khá là xấu, gồm các công tắc điện và quạt, cũng như là các CB để bảo vệ các thiết bị điện ở trong nhà kính. Phía bên trong này mình có để 3 cái điều hòa 2 ngựa, một cái ở đây và 2 cái ở phía bên này. Cái bên này mình dùng bật vào buổi sáng. Vào ban ngày thì nhiệt độ không cần phải quá thấp, từ 30 đến 35 độ vẫn ok. Tuy nhiên vào những đợt nắng nóng kỷ lục thì mình sẽ mở cùng lúc 2 cái để đảm bảo cho nhiệt độ thấp xuống, không gây sốc nhiệt cho cây. Và điều quan trọng nhất là mình luôn muốn giữ độ ẩm từ 30 đến 40%. Đây là độ ẩm lý tưởng để giúp cho sen đá có thể lên màu đẹp và rực rỡ nhất. 2 cái máy lạnh này chuyên bật vào ban đêm. Mục tiêu của 2 cái này là làm lạnh không khí nhanh nhất có thể. Nhiệt độ thấp nhất vào ban đêm mình đo được là 16 độ C. Việc này giúp cho cây sen đá lên màu tốt, vì càng chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm càng cao sẽ giúp cho cây sen đá lên màu rực rỡ. Phía bên trên này mình có gắn 2 cái quạt. Mục tiêu của 2 cái quạt này là để làm bay hơi nước đọng trên lá nhanh nhất có thể sau mỗi lần tưới cây. Bởi vì nếu để nước đọng trên lá lâu ngày sẽ rất nguy hiểm cho sen, gây ra các tình trạng bệnh như là nấm, rệp, thậm chí là sốc nhiệt trên lá. Với số lượng sen đá ít, các bạn có thể dùng bóng thổi hoặc là giấy thấm là xong. Tuy nhiên, với số lượng sen lớn như ở trong nhà kính như thế này mà dùng bóp bóng thì sẽ rất mất thời gian. Do vậy, sau mỗi lần tưới cây, mình sẽ bật 2 cái quạt này liên tiếp trong vòng từ 1 tới 2 ngày, cho đến khi nào bay hết hơi nước đọng trên lá thì thôi. Mình mới làm nhà kính này tầm khoảng 3 tháng. Kết quả các bạn có thể thấy ở đây. Và mời mọi người cùng xem bộ sưu tập cùng mình nhé. Nhiều người sẽ thắc mắc tại sao mình rất quan tâm đến độ ẩm. Thì bây giờ mình sẽ giải thích cho các bạn nhé. Sen đá thì rất cần nắng, điều này thì ai cũng biết. Tuy nhiên, để sen lên màu được đẹp thì sẽ phụ thuộc vào 2 yếu tố. Thứ nhất là về nhiệt độ. Nhiệt độ chuẩn là từ 14 đến 32 độ, thấp hơn hoặc cao hơn một chút đều được. Tuy nhiên nếu nhiều quá thì sẽ không tốt. Về độ ẩm từ 30 đến 60% là tốt nhất. Độ ẩm càng thấp, sen lên màu càng đẹp. Dẫn chứng cho các bạn thấy là vào mùa mưa ở Sài Gòn thì sen sẽ rất dễ chết. Còn ở Đà Lạt thì sen đá cũng có xu hướng là bị xanh và xấu, mặc dù là biên độ nhiệt không thay đổi quá nhiều. Nguyên nhân là do độ ẩm vào những ngày mưa lên tới 80-90% hoặc trên mức bão hòa. Điều này không tốt cho sự lên màu của sen. Với độ ẩm môi trường thấp, song song với việc quang hợp thì lá của sen sẽ bị mất nước. Điều này sẽ giúp sen cứng lại, có xu hướng tạo form và tất nhiên là lên màu rất là rực rỡ. Đây các bạn có thể thấy cái cây sen đá này, form của nó rất là đẹp. Với độ ẩm cao thì ngược lại, sen sẽ dễ mất màu, mất form và rất là dễ sinh ra các bệnh nấm, rệp trên lá. Đây các bạn có thể thấy 2 cái cây này là đang bị mất form rất là nặng. Đây là một số so sánh các thông số của nhà kính này so với môi trường bên ngoài nhé. Lại có các bạn ơi. Bây giờ đang là 19 giờ 28 phút và nhiệt độ thực tại nơi mình sống là 30 độ C tại Sài Gòn. Và nhiệt độ trên máy đo được trong phòng kính bây giờ
là 16 độ và độ ẩm là 57%. Một số câu hỏi nhiều người hỏi mình khi đưa video lên TikTok, bây giờ mình sẽ giải thích nhé. Thứ nhất, tiền điện là bao nhiêu một tháng? Hiện tại thì đang là mùa mưa và 2 tháng gần đây nhất chúng mình ghi nhận tiền là từ 10 đến 12 triệu một tháng, khá là chát. Thứ hai, mình dùng giá thể gì? Thì thực chất theo mình thấy đối với nhà kính này, nếu giữ nguyên giá thể sơ dừa ở Đà Lạt thì cây sen đá vẫn có thể sống khỏe. Tuy nhiên, Joy Garden bên mình chuyên cung cấp giá thể soi mít. Bạn có thể tìm thấy sản phẩm đang nằm bán chạy top 1 trên Shopee. Nên vì thế, sen đá nhà mình chắc chắn là sẽ được sử dụng những cái loại giá thể tốt nhất như là soi mít, đá cầu vồng hay là Masato. Hãy bấm follow để theo dõi các video hay ho tiếp theo của chúng mình nhé.